Không có tao ở nhà ai lấy khăn cho mày? Thằng Đậu. Rồi không có thằng Đậu ở nhà vậy rồi ai lấy? Thì tôi đứng ở trong này luôn, tôi khỏi ra. Tôi không nấu cơm, coi thử đứa nào đói cho biết à. Bà nội cha mày nói riết hồi cái mày coi đứa này đứa kia không hả? Ra đi biểu coi. Có gì từ từ đây. Bực bội quá à, đang thay cái áo của ông xong nữa à. Bởi vì tôi nói cái nhà này tôi bực bội lắm rồi đó. Vậy đó. Vậy hết cha tụi con. Tự bà tạo ra rồi bà kêu bà bực bội vậy thôi chứ không ai làm gì bà. Vậy chứ tao biểu mày mua chai rượu cho tao đâu. Trên bàn đó. Trời ơi bữa nay còn mua rượu thuốc cho tao nữa. Tao nói thiệt mày, tao không ngờ. Mày nhắm coi cái thính giác mày còn không? Ấy chết rồi, tới rồi chị giàu.